Con người có thể khoan trúng một túi dầu nằm sâu 3 đến 5 km dưới lòng đất, nhưng họ không hề nhìn thấy nó. Không bản đồ, không ánh sáng, không cửa sổ nào để nhìn xuống lòng trái đất, chỉ là bóng tối, đá, áp suất và một quyết định có thể đốt cháy hàng triệu đô chỉ trong vài tháng. Mỗi mũi khoan là một canh bạc, bởi dưới chân chúng ta không phải là kho báu lộ thiên, mà là một thế giới hoàn toàn mù lòa. Vậy làm thế nào con người biết được dưới đó có dầu, và làm sao họ khoan trúng thứ mà họ không thể nhìn thấy? Trước khi có vệ tinh, máy tính hay địa chấn, con người phát hiện dầu bằng những dấu hiệu rất thô sơ. Một vệt đen rỉ ra từ mặt đất sau cơn mưa, một mùi khí lạ bốc lên từ khe đá, một ngọn lửa cháy không tắt khi ai đó vô tình châm lửa gần mặt đất. Ở Ba Tư cổ đại, ở Lưỡng Hà, ở vùng Cáp Các, dầu từng lộ ra như một vết thương hở của trái đất. Nhưng thế giới hiện đại đã dùng hết những mỏ dầu lộ thiên đó từ rất lâu. Những gì còn lại ngày nay nằm sâu hơn, kín hơn, bị chôn vùi dưới hàng km đá cứng và không để lại bất kỳ dấu hiệu nào trên bề mặt. Nếu chỉ chờ dầu tự lộ ra, nhân loại đã cạn năng lượng từ cả thế kỷ trước. Khi không thể nhìn bằng mắt, con người buộc phải nghe bằng sóng. Họ tạo ra những rung động nhỏ trên mặt đất, có thể bằng xe rung, bằng thuốc nổ yếu hoặc bằng thiết bị chuyên dụng, rồi lắng nghe cách những rung động đó dội lại từ sâu trong lòng trái đất. Cách làm này giống như siêu âm, nhưng thay vì nhìn thai nhi, họ đang siêu âm cả hành tinh. Mỗi lớp đá phản xạ sóng khác nhau, và từ những tín hiệu dội ngược đó, con người dựng lại một bức tranh 3D của thế giới bên dưới chân mình. Điều quan trọng là họ không hề nhìn thấy dầu. Thứ họ thấy là các nếp uốn, các vòng đá, các bẫy địa chất, những nơi mà dầu nếu tồn tại sẽ bị giữ lại như nước trong một cái bát úp ngược. Con người không tìm dầu, họ tìm những cái bẫy đủ kín để dầu không thể thoát ra suốt hàng chục triệu năm. Dữ liệu địa chấn có thể đẹp như một bức ảnh chụp CT, nhưng nó không bao giờ là sự chắc chắn tuyệt đối. Giữa hình ảnh và sự thật dưới lòng đất luôn tồn tại một khoảng mờ đầy rủi ro. Khi quyết định khoan, các công ty dầu khí biết rất rõ rằng họ đang đặt cược hàng chục, thậm chí hàng trăm triệu đô cho một lỗ khoan duy nhất. Có những mũi khoan kéo dài nhiều tháng, ăn sâu từng mét vào đá cứng, chỉ để kết thúc bằng một khoảng trống khô khốc. Trước khi mũi khoan đầu tiên chạm đất, đó là khoảnh khắc căng thẳng nhất, bởi mọi dữ liệu lúc này đều chỉ là dự đoán. Khoan dầu không khác gì đánh cược với trái đất, nơi luật chơi đã được viết ra từ hàng trăm triệu năm trước. Khi mũi khoan bắt đầu quay, nó không chỉ đâm thẳng xuống như một mũi giáo. Ban đầu là khoan thẳng để vượt qua các tầng đất đá phía trên, nhưng khi đến gần mục tiêu, mũi khoan có thể uốn cong, đổi hướng và cuối cùng bò ngang trong lòng đá như một con rắn kim loại. Khoan ngang đã thay đổi hoàn toàn cuộc chơi dầu mỏ, bởi thay vì chọc trúng một điểm nhỏ, con người có thể tiếp cận cả một lớp đá chứa dầu kéo dài hàng km. Mỗi cú xoay, mỗi độ lệch đều được điều khiển từ mặt đất dựa trên dữ liệu gửi về theo thời gian thực. Đó là sự kết hợp giữa cơ khí khổng lồ, công nghệ đo đạc tinh vi và khả năng điều khiển chính xác đến từng mét ở độ sâu mà áp suất có thể nghiền nát mọi sai lầm. Không có tiếng reo hò ngay khi mũi khoan chạm dầu, thay vào đó là những tín hiệu rất nhỏ nhưng đầy ý nghĩa. Áp suất trong giếng thay đổi bất thường, bùn khoan mang theo mùi hydrocarbon. Các thiết bị đo trong giếng gửi về dữ liệu cho thấy chất lỏng khác đang thấm vào. Với những người làm dầu khí, đó là khoảnh khắc tim đập nhanh nhất. Trúng mỏ nghĩa là dòng dầu và khí có thể chảy ổn định, đủ áp suất, đủ trữ lượng để khai thác nhiều năm. Khoan trượt là khi mọi thứ im lặng, không dòng chảy, không tương lai, chỉ cách nhau vài mét nhưng là ranh giới giữa thành công và thất bại. Công nghệ khoan quyết định không chỉ việc có dầu hay không, mà còn quyết định ai trở nên giàu có, ai nắm quyền kiểm soát năng lượng. Những quốc gia làm chủ được kỹ thuật khoan sâu, khoan ngang và phân tích địa chất tinh vi có thể khai thác những mỏ dầu mà trước đây bị coi là bất khả thi. Dầu mỏ vì thế không chỉ là tài nguyên thiên nhiên, mà là kết quả của sự kết hợp giữa địa chất, công nghệ, tiền bạc và một chút may mắn. Trong thế giới hiện đại, quyền lực năng lượng không nằm hoàn toàn dưới lòng đất mà nằm trong khả năng chạm được vào nó. Cuối cùng, con người không thực sự đi tìm dầu, họ đi tìm những nơi mà trái đất cho phép dầu tồn tại, giữ nó lại và cho phép con người chạm tới. Và chính sự khác biệt đó đã tạo ra những mỏ dầu khổng lồ, những mỏ chỉ đủ khai thác vài năm và những vùng đất hoàn toàn trắng tay. Nếu muốn hiểu vì sao có nơi giàu dầu đến mức thay đổi lịch sử, còn nơi khác thì không, câu trả lời không nằm ở mũi khoan, mà nằm ở câu chuyện địa chất đã bắt đầu từ hàng trăm triệu năm trước.